Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập của bài 15 độ dài cung tròn, diện tích hình quạt tròn và hình vành khuyên. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay. Ở bài 15 này chúng ta cần nắm các kiến thức cần nhớ. Đó là các công thức tính độ dài đường tròn, độ dài cung, các công thức tính diện tích hình quạt, diện tích hình viên phân. Chúng ta vào phần bài tập, bài 5.9. Cho đường tròn thâm ô bán kính 4 cm và 3 điểm ABC trên đường tròn đó, sao cho tam giác ABC cân tại đỉnh A và số đo của cung nhỏ BC bằng 70 độ. Câu hỏi A, giải thích tại sao hai cung nhỏ AB và AC bằng nhau. Câu hỏi B, tính độ dài của các cung BC, AB và AC, làm tròn kết quả đến hàng phần 10. Chúng ta vẽ hình và giải quyết bài toán như sau. Ở câu A, hãy giải thích hai cung nhỏ AB và AC bằng nhau thì chúng ta tìm cách chứng minh nó. Như vậy muốn cung AB bằng cung AC thì ta cần số đo của cung AB bằng số đo của cung AC. Hai số đo cung AB và AC bằng nhau nếu hai góc ở tâm bằng nhau chính là góc AOB bằng góc AOC. Hai góc bằng nhau nếu có hai tam giác AOB và tam giác AOC bằng nhau. Ở trong bài toán này, muốn chứng minh hai tam giác này bằng nhau, chúng ta sẽ sử dụng trường hợp cạnh cạnh cạnh, tức là nó có cạnh OA là cạnh chung. Ta đi chứng minh AB bằng AC và cạnh OB bằng cạnh OC thì cùng bằng bán kính R của đường tròn. Trường hợp AB bằng AC bởi vì ta có cái tam giác ABC cân tại A do giả thiết cho. Ta đi ghi lời chứng minh của phần A như sau. Xét tam giác OAB và tam giác OAC có OA là cạnh chung. OB bằng OC vì cùng là bán kính của đường tròn O. AB bằng AC vì tam giác ABC cân tại A. Nên tam giác OAB bằng tam giác OAC theo trường hợp cạnh cạnh cạnh. Nên ta suy ra góc AOB bằng góc AOC bởi vì đây là hai góc tương ứng của hai tam giác bằng nhau. Hai góc AOB và AOC là hai góc ở tâm. Nó chắn hai cung AB và AC cho nên ta suy ra số đo cung AB bằng số đo cung AC. Hai cung ở một đường tròn có số đo bằng nhau thì hai cung đó bằng nhau, như vậy ta suy ra cung AB bằng cung AC. Như vậy ta trả lời câu hỏi của bài toán này. Vậy hai cung nhỏ AB và AC bằng nhau. Chúng ta sang câu B là tính độ dài các cung BC, AB, AC, làm tròn kết quả đến hàng phần 10. Ta đi giải quyết bài toán như sau. Đầu tiên ta tính độ dài cung BC thì ta có độ dài cung BC bằng theo công thức là N trên 180 nhân pi R. Ở đây đề bài cho N là số đo cung bằng 70 độ. Do đó bằng 70 trên 180 nhân với pi nhân với bán kính R là bằng 4. Thực hiện rút gọn thì bằng 14/9 pi. Và sử dụng máy tính cầm tay làm tròn đến chữ số thấp phân thứ nhất thì được xấp xỉ 4,9 cm. Do đó ta trả lời cái phần thứ nhất như sau. Là vậy độ dài cung BC khoảng 4,9 cm. Tiếp theo để tính độ dài các cung AB và AC thì nhìn hình chúng ta đã biết được ngay là cung AB và cung AC bằng nhau. Do đó chúng ta sử dụng tổng các cung của một đường tròn. Thì ta có góc AOB cộng góc AOC cộng góc BOC thì bằng 360 độ. Nó là một góc đầy. Ở câu A thì chúng ta đã chứng minh được góc AOC và góc AOB bằng nhau. Do đó chúng ta viết được là góc AOB. Thay vì cộng AOC ta viết là góc AOB nữa. Rồi cộng góc BOC bằng 360 độ. Ta giải thích là do góc AOB bằng góc AOC do chứng minh trên.
Thực hiện thu gọn lại thì ta được 2 lần góc AOB cộng góc BOC thì bằng 360 độ. Nhưng góc BOC là góc ở tâm chắn cung BC, như vậy nó bằng số đo cung BC. Vậy là thay thế góc BOC bằng số đo cung BC. Đề bài cho số đo cung nhỏ BC bằng 70 độ nên ta thay thế vào thì được 2 lần góc AOB cộng 70 độ bằng 360 độ. Từ đây chúng ta tính ra góc AOB sẽ bằng 360 độ trừ 70 độ rồi tất cả chia cho 2. Thì kết quả bằng 145 độ. Do đó chúng ta sử dụng công thức tính độ dài cung LAB và độ dài cung AC, tức là LAB bằng LAC bằng theo công thức là N trên 180 nhân với PR. Ta thay số N bằng 145. Như vậy bằng 145 trên 100 nhân với pi và nhân với 4 vì bán kính bằng 4. Ta thực hiện tính thì được kết quả là 29/9 nhân với pi. Vì đề bài yêu cầu làm tròn kết quả đến hàng phần 10, do đó chúng ta thực hiện phép tính thì kết quả xấp xỉ bằng 10,1, đơn vị là cm. Do đó ta trả lời vậy độ dài cung nhỏ AB và AC khoảng 10,1 cm. Chúng ta sang bài 5.10 là tính diện tích của hình quạt tròn có bán kính 4 cm ứng với cung 36 độ. Ta giải bài toán là như sau. Đầu tiên ta sử dụng công thức tính diện tích hình quạt là S quạt bằng N trên 360 nhân với pi R bình. Đề bài cho biết N là số đo cung bằng 36 độ và bán kính R bằng 4 cm. Do đó chúng ta thay số thì được 36 trên 360 nhân với pi nhân với 4 bình phương. Ta thực hiện rút gọn và tính thì kết quả bằng 8 pi trên 5, đơn vị là cm vuông. Do đó ta trả lời bài toán này như sau. Là vậy diện tích của hình quạt tròn bán kính 4 cm ứng với cung 36 độ là 8 pi trên 5, đơn vị là cm vuông. Chúng ta sang bài 5.11. Tính diện tích hình vành khuyên nằm giữa hai đường tròn đồng tâm có bán kính là 6 cm và 4 cm. Thì chúng ta đi giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta có cái công thức tính diện tích hình vành khuyên là S vành khuyên bằng pi nhân với R lớn bình trừ đi R nhỏ bình, với điều kiện là R lớn hơn R nhỏ. Với bài toán này thì R lớn bằng 6 và R nhỏ thì bằng 4, đơn vị là cm. Do đó chúng ta thay bằng pi nhân với 6 bình trừ đi 4 bình. 6 bình là 36 trừ 4 bình là 16, như vậy trừ đi thì còn 20 nhân với pi, đơn vị là cm vuông. Do đó ta trả lời bài toán này là vậy diện tích hình vành khuyên cần tìm là 20 pi, đơn vị là cm vuông. Chúng ta sang bài 5.12. Có hai chiếc bánh pizza hình tròn như hình 5.18. Chiếc bánh thứ nhất có đường kính 16 cm, được cắt thành 6 miếng đều nhau và có dạng hình quạt tròn. Chiếc bánh thứ hai có đường kính 18 cm, được cắt thành 8 miếng đều nhau có dạng hình quạt tròn. Hãy so sánh diện tích bề mặt của hai miếng bánh cắt ra từ hai chiếc bánh thứ nhất và thứ hai. Để giải quyết bài toán này thì chúng ta đi tính diện tích hình tròn, sau đó chúng ta thực hiện chia cho 6 miếng và chia cho 8 miếng. Như vậy ta giải bài toán này như sau. Đầu tiên tính diện tích bề mặt của mỗi miếng bánh cắt ra từ chiếc bánh thứ nhất. Ta ký hiệu là S1 bằng công thức là pi nhân với R bình rồi tất cả chia cho 6. Pi R bình là diện tích hình tròn nhé. Ở đây R, đề bài cho đường kính là 16 cm thì R chính là 16 trên 2. Do đó bằng pi nhân 16 trên 2 tất cả bình
rồi chia cho 6 miếng, là tất cả chia 6. Ta thực hiện tính thì 16/2 là 8, 8 bình rồi chia cho 6 thì kết quả được 32/3, rồi gắn pi vào, đơn vị là cm vuông. Tiếp theo chúng ta tính diện tích bề mặt của mỗi miếng bánh cắt ra từ chiếc bánh thứ hai. Lúc này chúng ta cũng làm tương tự. Thì ký hiệu là S2 bằng pi nhân với bán kính của nó, thì lúc này nó là 18 chia cho 2, rồi đem bình phương lên, rồi tất cả chia cho 8 miếng. 18 chia 2 được 9, 9 bình phương trên 8 thì kết quả bằng 81/8, rồi nhân với pi, đơn vị là cm vuông. Để so sánh diện tích bề mặt của hai miếng bánh ở hai cái bánh cắt ra thì chúng ta đi so sánh 32/3 pi với 81/8 pi. Thì do 32/3 lớn hơn 81/8. Bây giờ ta nhân cả hai vế của bất đẳng thức này với số pi. Số pi là số lớn hơn 3,14. Nên ta được 32/3 pi lớn hơn 81/8 pi. Tức là S1 lớn hơn S2. Do đó ta kết luận để trả lời bài toán là vậy diện tích bề mặt của miếng bánh được cắt ra từ chiếc bánh thứ nhất thì lớn hơn miếng bánh được cắt ra từ chiếc bánh thứ hai. Chúng ta sang bài 5.13. Một chiếc quạt giấy khi xòe ra có dạng nửa hình tròn bán kính 2,2 dm như hình 5.19. Tính diện tích phần giấy của chiếc quạt, biết rằng khi gấp lại phần giấy có chiều dài khoảng 1,6 dm. Làm tròn kết quả đến hàng phần trăm của dm vuông. Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta nhìn cái hình nửa quạt tròn thì ta thấy ta cho bán kính đường tròn lớn là R bằng 2,2 dm và bán kính đường tròn nhỏ là R nhỏ bằng 2,2 đem trừ cho 1,6 thì kết quả bằng 0,6 dm. Như vậy từ đây chúng ta sẽ tính được diện tích phần giấy của chiếc quạt chính là một nửa diện tích hình vành khuyên. Do đó ta ghi như sau. Diện tích phần giấy của chiếc quạt bằng 1/2 diện tích hình vành khuyên. Và ta viết công thức cho phần này, tức là bằng 1/2 nhân với pi nhân với R lớn bình trừ R nhỏ bình. Và chúng ta thay số thì bằng 1/2 nhân pi nhân với, mở ngoặc ra là 2,2 bình trừ đi 0,6 bình. Ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 2,24 pi. Do đề bài yêu cầu làm tròn kết quả đến hàng phần trăm của dm vuông, do đó chúng ta thực hiện sử dụng máy tính thì được kết quả là 7,04, đơn vị là dm vuông. Do đó ta trả lời bài toán là vậy diện tích cần tìm khoảng 7,04 dm vuông. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.